Trong thế giới nơi con người và thần linh phang nhau không trượt phát nào của Record of Ragnarok, chúng ta không chỉ được chứng kiến những màn combat ảo ba Canada từ đấu sĩ hai phe. Khi những con người phải gánh vác trên vai cả vận mệnh nhân loại, câu chuyện của họ lại được tỏa sáng hơn bao giờ hết. Những đấu sĩ loài người được lựa chọn đều trở thành một biểu tượng cho điều gì đó bất khuất từng tồn tại trong dòng chảy của lịch sử. Trong đó phải kể đến chàng kiếm sĩ trẻ Okita Soji. Cuộc đời của samurai này ngoài đời thật, dù không được thể hiện nhiều trong truyện, nhưng nó cũng chẳng kém đau đớn là bao. Tuổi trẻ của cậu ngập trong khói lửa, bệnh tật và cái chết cận kề. Khi sự sống quá mong manh, chỉ có vung lên lưỡi kiếm mới là minh chứng cho một tinh thần bất diệt. Hãy cùng tìm hiểu xem Okita Soji là người như thế nào nhé. Okita Soji là đại diện của nhân loại trong trận đấu thứ 10 của Ragnarok, đối đầu với vị thần Susanoo. Ngoại hình của Okita Soji khá đặc biệt so với đa phần những đấu sĩ khác. Trong 10 ông, hết 9 ông cơ bắp cuồn cuộn, đến mức nếu mấy ngài có mặc áo thì nó chả bao giờ trụ được quá nửa trận. Thì Okita lại trông như một thanh niên trẻ và còn hơi lùn nữa. Tóc cậu dài, màu nâu đậm, được cột lại thành đuôi ngựa. Cậu đeo một chiếc khăn quàng có họa tiết caro đen và trắng. Trong phiên bản anime là đen và đỏ. Okita thường mặc kimono màu tím, quần hakama xám và khoác kiểu haori đặc trưng của Shinsengumi. Mặc dù thân hình nhỏ nhắn nhưng cơ thể cậu vẫn rất săn chắc. Okita vốn là đội trưởng đội 1 của Shinsengumi và được biết đến là một trong những Hitokiri xuất sắc nhất. Hitokiri được coi là cấp bậc samurai cao nhất thời mạc mạt. Bản thân chữ Hitokiri có nghĩa là nhân chảm, hiểu theo nghĩa đen thì là kẻ sát nhân hoặc kẻ chém người. Trên thực tế, hầu hết những samurai đều cầm kiếm chém người cả thôi, nên từ Hitokiri được dùng để chỉ hầu hết các kiếm sĩ thời bấy giờ. Trong Record of Ragnarok, Okita được mệnh danh là Hitokiri xịn nhất hệ mặt trời, đến nỗi thần Susanoo cũng tò mò muốn solo xem có gì gắt. Nhưng mà Hitokiri không có nghĩa là gặp đầu chém đó, chém bừa mứa chém tửa lừa đâu nhá. Ai là kẻ thù thì mới ăn một nhát hồn bay sang hậu kiếp thôi. Nói cách khác thì chém những ai đi ngược lại và làm tổn hại đến niềm tin vào công lý hay chính nghĩa của bản thân người đó. Đến khúc này thì chúng ta phải isekai một chuyến về thời mạc mạt để hiểu rõ hơn về cái gọi là tư cách kiếm sĩ thời đó. Thời mạc mạt hay còn gọi là Bakumatsu, tức là giai đoạn cuối thời Edo, là lúc Mạc Phủ đang thoi thóp chờ khai tử. Trong thời đại cai trị của Mạc Phủ, Nhật Bản y như tôi mỗi khi stress, tức là không giao tiếp với ai, say no với thế giới bên ngoài, tự sinh tự diệt. Ai ngờ năm 1853, mấy ông phương Tây lái tàu chiến tới gõ cửa, bắt ký mở hiệp ước bất bình đẳng và buộc phải mở cảng giao thương. Mở cửa sau thời gian dài đóng cửa là tốt, nhưng vấn đề là Mạc Phủ lúc đó còn ngơ ngác như mới chui ra từ hang cùng fan MU, dẫn đến việc bị phương Tây lấn lướt trên chính sân nhà mình. Đang chiêu chiêu làm ăn, tự dưng lòi đầu ra mấy cha nội Tây lồng mũi lõ, banh trướng lãnh địa, chèn ép còn hơn mấy anh trai cơ bắp dã trả tranh. Dân tình bắt đầu bất mãn, samurai và các lãnh chúa cũng cãi nhau chí chóe. Thế là chia hai phe rõ rệt. Một bên vẫn ủng hộ Mạc Phủ, bên kia theo Thiên Hoàng, bài trừ Mạc và mấy khứa ngoại quốc. Nói một chút về phe Thiên Hoàng, thì xuyên suốt thời kỳ Mạc Phủ vẫn tồn tại triều đình Thiên Hoàng, nhưng chỉ như bù nhìn thôi. Na ná như thời vua Lê Chúa Trịnh ở Việt Nam ấy. Nhưng đến khi Mạc Phủ cho thấy dấu hiệu muốn sụp nguồn trước phương Tây, thì mới có những phe phái ủng hộ khôi phục lại triều đình. Khi ấy, nhiều phong trào đấu tranh của phe chống đối Mạc Phủ rộ lên như nấm. Điều này khiến tình hình an ninh tại Kyoto căng như dây đàn sắp đứt. Mà dù gì thì sau này cũng đứt thật. Để đối phó với tình trạng này, một biệt đội siêu ngầu đã được thành lập. Cái tên ban đầu của họ là Roshigumi và sau đó đổi tên thành Shinsengumi mà chúng ta vẫn thường hay biết tới. Shinsengumi còn được gọi là Tân Đảng, là lực lượng cảnh sát dùng để trấn áp các thế lực chống đối Mạc Phủ. Shinsengumi ở thời kỳ đỉnh cao nhất dưới sự dẫn dắt của cục trưởng Kondo Isami có số lượng thành viên lên tới hơn 200 người. Muốn apply vào boy band này thì không có. Chỉ cần có một trái tim rực lửa kiên trung là nắm chắc 80% một suất rồi. 20% còn lại phụ thuộc vào việc bạn có đủ sức mà cầm kiếm chém người như chém chuối hay không. Vào dễ nhưng ra khó, gần như là không thể, vì đó được xem như là hành vi phản bội, phải mổ bụng tự sát. Những nhân sự cốt cán của Shinsengumi bao gồm có cục trưởng Kondo Isami, cục phó ác quỷ Hijikata Toshizo và đội trưởng đội 1 Okita Soji. Họ không chỉ là lãnh đạo, là mentor mà còn kiêm luôn cả HR cho cái tập đoàn này. Nếu các bạn là fan cứng của những bựa nhân trong bộ Bi Bạc Gintama thì chắc cũng không còn quá xa lạ với tổ đội này, mà đó chỉ là một trong vô số những tác phẩm kể về họ thôi. Những người như Shinsengumi được nhớ tới không phải vì họ đã chiến đấu cho ai, có chính nghĩa hay không,
Dù phò trợ cho một chính quyền chỉ còn lại vài tia sáng lé loi dưới sức ép thời đại, nhưng Shinsengumi chưa bao giờ đánh mất khí chất của mình. Giữa thời loạn lạc, khi lòng người đổi thay theo từng cơn gió mới, Shinsengumi vẫn giữ vững lưỡi kiếm và trái tim không đổi thay. Chính sự kiên định đó đã khiến họ tỏa sáng như ánh thép trong hoàng hôn của thời đại samurai và trở thành một biểu tượng văn hóa. Okita cũng là một thành viên của Shinsengumi, một samurai cầm kiếm chiến đấu vì lý tưởng của mình. Trong truyện, hầu hết các đấu sĩ đều chiến đấu để bảo vệ loài người, bảo vệ nhân loại hoặc để tìm kiếm một đỉnh cao sức mạnh. Okita thì dĩ nhiên cũng không phải ngoại lệ, nhưng ở cậu còn nổi bật lên một khát khao tự do đến cháy bỏng, được sống và hy sinh với tinh thần của một samurai chân chính. Có thể nói, câu chuyện về cuộc đời của Okita được xây dựng khá sát với thực tế, ngoại trừ những chi tiết siêu nhiên hóa sức mạnh qua trạng thái quỷ tử mà thôi. Để bóc tách tinh thần của chàng kiếm sĩ này, tôi có tham khảo khá nhiều từ bộ manga Chiruran Shinsengumi Requiem. Tác giả của bộ manga này là Shinya Umemura, một trong hai tác giả sau này sáng tác ra Record of Ragnarok. Cả Chiruran Shinsengumi Requiem và Record of Ragnarok đều được đăng tải trên tạp chí Monthly Comic Xenon. Có điều là Chiruran thì được đăng tải từ năm 2010, trước Record of Ragnarok tận 7 năm. Do Chiruran tập trung kể chuyện về Shinsengumi, nên thực ra thì nó chỉ giao nhau với Record of Ragnarok ở các nhân vật thuộc boy band này, và đặc biệt là Okita Soji mà thôi. Chiruran không phải là spin-off của Record of Ragnarok, mà nên xem hai bộ này là cùng vũ trụ thì sẽ hợp lý hơn. Từ nhỏ, Okita đã được xem là một thiên tài kiếm thuật. Và năm 9 tuổi, cậu cùng với người chị gái đã dính vào một vụ ẩu đả trên đường phố của mấy tay kiếm sĩ nổi loạn. Để bảo vệ chị mình, cậu nhóc Okita khi ấy đã nổi điên, tiễn hết lũ người kia lên bảng đếm số. Cậu ra tay cực kỳ thô bạo, khiến mọi người xung quanh đều cảm thấy ghê tởm và sợ hãi. Dù mới chỉ là một cậu nhóc, nhưng Okita lúc đó chẳng khác gì một con quỷ đang bộc phát sức mạnh. Thậm chí chính người chị cũng tỏ ra khiếp vía, không dám lại gần cậu. Okita phải hứng chịu những ánh mắt khinh miệt từ tất thảy mọi người xung quanh, như thể đang nhìn một con thú chứ không phải là con người. May sao lúc đó định mệnh sắp xếp cho Kondo đứng ngay gần đấy. Anh mang cậu về nhà và xin phép cha nuôi cho mình được dạy dỗ cậu. Những chi tiết đó không được đề cập trong Record of Ragnarok, nhưng có một khung thoại đã vẽ lại cảnh Kondo gặp được Okita ngay sau biến cố đường phố, y hệt những gì đã diễn ra trong Chiruran. Bạn thử nghĩ xem, việc bạn hung hăng như thế là do không thể kiểm soát được sức mạnh, chứ có phải là bạn cố tình đâu. Đã thế chỉ vì muốn bảo vệ chị gái của mình nữa, mà rồi lại nhận về những ánh nhìn khinh miệt ghê tởm. Đúng là oan hơn cả thị kính. Okita khi ấy mới chỉ là một cậu nhóc quá nhỏ bé, nhưng lại mang theo thứ sức mạnh quá lớn. Đã thế còn bị người đời xa lánh kỳ thị, thậm chí chính người chị cũng phải quay lưng. Ai mà chịu cho nổi. Cậu dần khép mình và tự ti là lẽ đương nhiên, kể cả một thời gian sau này. Trong đoạn hồi tưởng của Okita, trong lúc đánh với Susanoo, cậu cảm thấy vô cùng có lỗi vì do mình không thể kiểm soát được sức mạnh mà Kondo suốt ngày phải đi dập đầu tạ tội với người khác. Khi Kondo hỏi lại Okita rằng cậu nghĩ võ trong võ sĩ đạo nghĩa là gì, dù câu trả lời chưa dứt khỏi mồm, nhưng mới thấy Kondo tỏ vẻ chưa đúng ý, cậu nhóc đã rối rít xin lỗi lấy xin lỗi để. Nom vừa dễ thương mà cũng dễ thương cảm. Okita đã phải trải qua những gì để thậm chí đến một câu nói còn chẳng dám truyền đặt ra ý tứ của mình. May là cậu còn chưa chứng kiến netizen thời này đấy. Phát ngôn sơ hở là bị gắn mác thất học hoặc phỏng đạn liền, phải giao trước đón sau 7749 kiểu. Cỡ overthinking như Okita gặp mấy thánh toxic chúa thì chỉ có hướng nội đến hết phần đời còn lại thôi. Về chi tiết sức mạnh như quái vật, trong Record of Ragnarok, nó đã được nhân hóa thành một bản thể khác của Okita, được gọi là Onigo. Bản thể sức mạnh ác quỷ đó là một Okita thứ hai điên cuồng và bạo loạn, cần phải được kiềm chế. Nhờ đó mà câu chuyện về nhân vật này trở nên chặt chẽ hơn rất nhiều. Trước hết, đó là tiền đề cho trạng thái quỷ tử của Okita trong trận chiến với Susanoo. Quỷ tử là hiện thân của sự giằng xé nội tâm, là ranh giới mỏng manh giữa lý trí và bản năng. Triệu hồi được trạng thái này đồng nghĩa với việc đặt cược sinh mạng từ quá khứ đến tương lai trong một khoảnh khắc duy nhất. Khi ấy, tim phải bơm máu gấp 3 lần bình thường, khiến mắt cậu chuyển thành màu đỏ. Đó là hình thái sức mạnh tuyệt đối của Okita, mà thậm chí sau này còn được nâng cấp lên thành quỷ tử, tán. Sức mạnh đó vừa đẹp đẽ nhưng cũng vừa đau đớn, vì với Okita, đó cũng chỉ là chiến đấu. Đó là chấp nhận tự thiêu đốt mình để trở thành ngọn lửa sáng nhất, dù chỉ trong chốc lát. Thứ hai, quỷ tử tuy là một con quái vật, nhưng nó lại là sợi dây để gắn kết Okita với các thành viên khác trong đội Shinsengumi, hay cụ thể là cục trưởng Kondo Isami. Dù trở thành người bảo bọc cho Okita nên liên tiếp phải chịu trách nhiệm, nhưng Kondo chẳng bao giờ cho rằng
cậu bé là một mối phiền phức. Là quỷ hay không là quỷ không quyết định cậu có trở thành một samurai cao quý hay không. Vì vậy nên đừng bận tâm tới điều đó. Chỉ cần hứa với anh rằng cậu sẽ trở thành một samurai chân chính là được. Cậu nhóc xúc động đến mức òa ra khóc luôn. Trong Chirudan, khi Kondo nhận Okita về, anh đã khẳng định trước mặt bố nuôi của mình rằng cậu nhóc thực ra rất tốt bụng. Lúc ấy cậu cũng phát khóc cả lên. Khi không một ai nhìn cậu như một con người thì Kondo đã nhìn ra, mà hơn nữa là còn thấu hiểu được tâm hồn và những tổn thương bên trong cậu bé non nớt khi ấy. Vì vậy nên cậu vô cùng kính trọng Kondo như một người cha, một người anh mà có lẽ dùng cả tính mạng của mình cậu cũng sẽ sẵn lòng bảo vệ. Trong một chap ngoại truyện của Record of Ragnarok, Kondo nấu ăn cho cả đám, có cả Kojiro Sasaki và Valkyrie Hris. Nhưng cái món mà Kondo mang ra khéo cám heo nó còn ngon hơn. Mặc kệ sự thật phũ phàng đó, Okita vẫn ép hai con người khốn khổ kia phải nuốt hết cái đống đó, chỉ vì anh cục trưởng đã cất công đi nấu cho họ. Nghe thì giờ khóc giờ cười, nhưng nó cũng chỉ là minh chứng của việc Okita thực sự trân trọng Kondo nhiều đến nhường nào, nhất quyết không để anh buồn dù là bất kể việc nhỏ nhặt nhất. Vì vậy, khi chiến đấu với thần Susanoo, dù mới ăn một chưởng thiên ma phản, bát vân, đến chết đi sống lại, nhưng chính lời hứa trở thành samurai với Kondo vẫn chưa thể hoàn thành, nên Okita đã đứng lên để tiếp tục chiến đấu. Đó là cách mà cậu muốn bày tỏ lòng biết ơn và kính trọng với người đã thắp lên ngọn lửa trong con người cậu khi xưa. Trên thực tế thì tuổi thơ của Okita không đến nỗi bi đát như vậy. Từ năm 9 tuổi thì Okita bắt đầu tập luyện ở thí vệ quán, hay còn gọi là Shieikan. Đó là một võ đường mà bố nuôi của Kondo Isami, ông Kondo Shusuke mở ra để dạy kiếm thuật. Nhờ tư chất đặc biệt mà Okita đã trở thành một trong những sư phụ của võ đường khi mới 19 tuổi. Sau này, cậu cũng trở thành một trong những mentor chính trị dạy kiếm thuật cho các đội viên của Shinsengumi. Thí vệ quán cũng là cái nôi sản sinh ra nhiều cốt cán của Shinsengumi. Ngoài Kondo, Okita và sau này có Hijikata tới võ đường, thì còn có Todo Heisuke, Yamanami Keisuke hay Nakagura Shinpachi. Tất cả bọn họ đều xuất hiện để cổ vũ cho Okita trong trận chiến với Susanoo, hét to đến mức người khác phải thấy ngại rùng. Ngoại hình của họ đều tương tự như trong bộ Chirudan, thậm chí đến cả tính cách cũng y xì đúc. Chỉ khác là Chirudan còn là người dương thì sang đây thành người âm hết rồi. Nhưng âm hay dương gì thì có một sự thật không thể lai truyền, rằng họ cũng như Kondo, tất cả bọn họ không ai xem Okita là quái vật, mà ngược lại gắn bó với nhau như đạo hữu lâu năm. Riêng Hijikata thì không có mặt để cổ vũ trực tiếp. Mối quan hệ của Hijikata với Okita ngoài đời thật cũng không được làm rõ. Có nơi thì nói là hai ông tướng này là bạn tốt, nhưng cũng có chỗ bảo là tốt cốt ai nấy hốt. Okita trong bộ bi bạc thi thoảng còn muốn cho anh cục phó thành pháo hoa luôn cơ. Trong vũ trụ của Record of Ragnarok và Chirudan thì hai người này có cái nét hoàn toàn trái ngược nhau. Chẳng hạn như Okita sẽ chẳng bao giờ giận người khác khi bị gọi là quái vật hay trêu chọc về chiều cao. Ngược lại, ai mà chê Hijikata là biết mùi cỏ liền. Một khứa là em bé, và chắc chắn là một em bé siêu dễ thương. Một khứa nhìn như giang hồ chợ lớn, và chắc chắn là hắn sẽ múc bạn luôn. Tuy trái ngược về tính cách, nhưng hai người vẫn là những đồng đội vào sinh ra tử, vô cùng trân trọng nhau. Dù không đến cổ vũ trực tiếp cho Okita vì dỗi không được chọn làm chiến binh nhân loại, nhưng Hijikata vẫn lùi ra một góc. Không phải lén đi bú mayonnaise, mà là để âm thầm cổ vũ cho Okita qua màn hình trình chiếu. Đúng là anh em ruột thừa. Nhưng các bạn có thắc mắc tại sao Hijikata không phải là người được chọn mà Okita mới là kiếm sĩ ra sân không? Nếu chỉ đơn giản Okita là Hitokiri mạnh nhất thì đã chưa có gì đáng để quan tâm. Đây cũng chính là vai trò thứ ba mà quỷ tử đóng góp cho sự phát triển câu chuyện của cậu. Dù sở hữu kiếm thuật thượng thừa, vẫn đủ bản lĩnh đồng hành cùng đội Shinsengumi, nhưng sức khỏe của Okita thì ngày một kiệt quệ. Sau biến cố Ikedaya, Okita đã lâm bệnh nặng. Biến cố Ikedaya là một sự kiện có thật trong lịch sử. Vào ngày 8 tháng 7 năm 1864, tại quán trọ Ikedaya ở Kyoto xảy ra chạm trán nổi tiếng giữa các duy tân trí sĩ từ phiên Choshu và băng Shinsengumi. Chiến thắng vang dội của Shinsengumi sau trận đó đã củng cố thêm danh tiếng của họ. Khi mới vào trận, thần Susanoo cũng tỏ ra cực kỳ phấn khích khi nhìn thấy quán trọ Ikedaya được phục dựng lại trong đấu trường mô phỏng. Nhiều tư liệu ghi lại rằng ngay trong trận chiến hôm đó, Okita đã ho ra máu và ngã gục xuống. Kể từ đó sức khỏe của cậu suy giảm càng nghiêm trọng. Phần lớn đều cho rằng do bệnh lao. Nhưng trong Record of Ragnarok, bệnh lao trở thành vỏ bọc cho những gì mà quỷ tử gây ra cho cơ thể cậu.
Trong Chiridan thì sức mạnh của Okita chỉ mới được ví với quái vật thôi, còn sang Record of Ragnarok thì nó đã thực sự là một con quỷ. Onigo sống trong cơ thể của Okita từ khi còn bé. Nó cho cậu sức mạnh phi thường, nhưng đồng thời cũng rút cạn sinh lực của cậu. Thứ sức mạnh ấy vừa là món quà, vừa là lời nguyền không thể trốn thoát. Nó ăn mòn cơ thể Okita, khiến cậu không thể tiếp tục cầm kiếm chiến đấu nữa. Cách lý giải này vừa mang tính huyễn hoặc, vừa hợp lý hóa những bi kịch của Okita. Cậu mạnh, nhưng chớ trêu thay, chính sức mạnh đó lại là thứ giam cầm ước mơ trở thành samurai mà cậu hẹn ước với Kondo ngày nào. Sức mạnh của cậu bị người đời xem như phi thường, như của một con quỷ. Có lẽ cũng bởi vì nó là con thú xiềng xích trái tim và lý tưởng samurai trong linh hồn Okita. Nó ngăn cản cậu vươn mình ra với ước mơ được chiến đấu và hy sinh. Okita muốn thực hiện lời hứa của mình với Kondo rằng sẽ mạo hiểm mạng sống của mình vì niềm tin đặt nơi lưỡi kiếm, và làm sao để khi chết vẫn có thể nở nụ cười trên môi. Ở thực tế thì Okita vẫn tham gia vào giai đoạn đầu của cuộc chiến tranh Mậu Thìn. Đây là cuộc chiến giữa phe của Mạc Phủ với phe ủng hộ Thiên Hoàng, cũng là cuộc chiến khép lại thời kỳ Mạc Phủ, mở đường cho chính quyền Minh Trị bước ra sân khấu với ánh đèn spotlight và hàng loạt cải cách xịn sò. Shinsengumi khi ấy tham chiến với tư cách là một tàn quân của Mạc Phủ. Sau trận chiến tại Toba Fushimi tháng 1 năm KO thứ tư, Okita đã phải tới bệnh xá ở Edo để dưỡng bệnh. Edo là tên gọi Tokyo thời đó. Khi lực lượng của Mạc Phủ dần bị đánh bại, trong đó có cả Shinsengumi, họ buộc phải lui về vùng núi Tohoku. Chỉ còn mỗi mình Okita ở lại Edo. Phải chết dí một chỗ trong khi đồng đội vẫn còn chiến đấu đã là một nỗi khổ tâm. Nay họ đều phải di rời, mà chỉ còn mỗi mình ở lại thì phải nói là cô đơn còn hơn ngồi trên đỉnh tuyết sơn. Chiridan đã tái hiện lại bi kịch của Okita một cách vô cùng chân thực và xót xa. Okita cả trong chuyện lẫn ngoài đời đều lựa chọn giữ kín bệnh tình vì không muốn người khác phải lo lắng. Chỉ có Kondo và Hijikata là hai người duy nhất biết rõ tình trạng của cậu. Một trong những khoảnh khắc đau lòng nhất trong Chiridan là khi Hijikata nói rằng cậu đã trở thành gánh nặng và không còn đủ sức phục vụ nữa, mặc cho cậu khóc lóc van nài. Bao nhiêu hy vọng gửi gắm vào cuộc đời samurai thế là giờ bị cuốn theo chiều gió, bay tá là như lá me. Với một chiến binh như Okita, đó quả thực không khác gì rớt cái bịch xuống một cái hố sâu. Cơ mà cái hố đó còn chẳng phải là của kẻ thù. Sức mạnh như quỷ dữ bên trong cậu đã đào ra một cái hố sâu tuyệt vọng rồi đạp Okita một phát xuống đó. Ở Edo chữa trị, Okita chỉ có một con mèo đen và cậu nhóc con trai người làm vườn để bầu bạn. Con mèo và cậu bé này cũng xuất hiện trở lại trong đoạn hồi tưởng của Okita trong Record of Ragnarok. Thậm chí cậu bé kia cũng đến đấu trường để cổ vũ cho chàng kiếm sĩ. Có lần Kondo đến thăm và hứa sẽ quay lại khi chiến tranh kết thúc. Nhưng mà mấy lời hứa thời chiến đó cứ như chuyện mấy thằng bro của tôi khi chia tay với bạn gái ấy, tức là không giữ được. Với Kondo thì đó là lời nói giúp Okita yên lòng thôi, vì trước hết là bệnh tình của cậu đã thuộc dạng hết cứu rồi. Nghe thì đớn thật, nhưng nhìn là thấy cậu sớm muộn gì cũng lên ngắm chuối xanh với cả hỏa thân trên nóc tủ. Mà quan trọng hơn là sau đó Kondo cũng bị quân chính phủ Minh Trị bắt sống và đem ra chém đầu ở pháp trường Itabashi. Thành ra đến giữ mạng còn không giữ được, nói gì đến giữ lời hứa. Người thợ làm vườn và cậu con trai đã giấu Okita về cái chết ấy trong nhiều tháng. Nhưng bạn biết rồi đấy, người giữ bí mật nào cũng như cái nắp nồi cơm, đậy được một lúc rồi lục bục trong lòng quá cũng phải bùng. Đến khi Okita biết được, cậu đã suy sụp hoàn toàn. Tiếng kêu đau đớn và gào thét trong tận cùng vụn vỡ của Soji ám ảnh đến nỗi cậu bé kia nghe được cũng xót xa không kém. Ngày Okita ra đi, chẳng có vị đạo hữu nào bên cạnh. Cậu gục xuống trước hiên nhà, máu trào ra từ miệng, loang thẫm nền đất. Khi ấy cậu còn chưa đến 30 tuổi. Một đời kiếm sĩ, một linh hồn samurai đã lặng lẽ lìa cõi đời trong khi lý tưởng vẫn còn đang dang dở. Cái danh đứa con của quỷ mang lại cho cậu tài năng hiếm thấy, nhưng cũng chính nó giam cầm cậu trong một cái lồng không thể nào thoát ra. Hàng ngày Okita chỉ có thể nằm thoi thóp trên giường, mỗi lần ho thì ra cả vũng máu. Trong mấy bộ cổ trang tàu khựa thì bắn tiết như thể là dấu hiệu của cái chết rồi. Chống gậy khéo còn không chống nổi nữa là chống kẻ thù. Ngày nào cậu cũng deep talk tâm sự với bản thể của con quỷ trong cậu. Van xin nó hãy để cho mình cố thêm một chút nữa. Đồng đội thì đang sắp đếm số ngoài kia, mà mình chỉ ngồi ở nhà đếm thuốc ho thì có mặt mũi nào nữa. Nơi Okita thực sự thuộc về là chiến trường, nơi mà mỗi nhát kiếm, mỗi vết thương đều mang cậu lại gần hơn với giấc mơ trở thành một samurai chân chính. Nhưng kết cục là cậu vẫn phải nằm xuống, ra đi khi tuổi đời còn quá trẻ, mà đôi cánh còn chưa được tự do tung bay. Shinsengumi vốn dĩ luôn là như thế. Họ không chiến đấu vì thắng lợi chính trị hay vinh quang sau cuộc chiến, mà là một lý tưởng.
lý tưởng của những samurai chân chính, trung nghĩa, tận tâm và không bao giờ quay lưng với con đường mình đã chọn, để đến tận phút cuối cùng cũng có thể ngã xuống với nụ cười trên môi. Ngay cả Hichikata sau khi Kondo bị hành quyết, bản thân anh cũng biết rằng Mạc Phủ chỉ còn là cái bóng run rẩy trước ánh mặt trời mới của Minh Trị. Và Shinsengumi, một đội quân sinh ra để bảo vệ cái bóng ấy, rồi cũng sẽ tan biến theo thời cuộc. Cũng như bao kết cục đã định sẵn cho những hội anh hùng trong dòng chảy lịch sử, như 108 vị hảo hán lưng sơn bạc, một thuở tung hoành. Shinsengumi rồi cũng không tránh khỏi số phận chia ly. Tàn dư của họ như đám lửa tàn sau một đêm cháy rực. Người ngã xuống, người lưu lạc. Không có kết thúc vinh quang, không có những hò reo chiến thắng, nhưng còn thở giây nào là phải chiến đấu giây đó. Vì lý tưởng đã nằm lại nơi những người đồng đội đã khuất, và cả vì để cho bản thân tỏa sáng thật rực rỡ. Khi lý tưởng đã chọn lấy máu làm mực để viết, thì cho đến hơi thở cuối cùng, người cầm kiếm sẽ vẫn còn viết tiếp. Dẫu phía trước là vực sâu, họ vẫn bước. Dẫu biết sẽ ngã xuống, họ vẫn mỉm cười mà đi. Khi theo dõi trận đấu giữa Leonidas và Apollo, chứng kiến vị vua Sparta ngã xuống, Okita không khỏi thấy ghen tị. Đó là nỗi buồn sâu thẳm dành cho chính bản thân cậu. Bởi cái chết mà Leonidas có được chính là thứ Okita hằng khao khát. Một cái kết huy hoàng trên chiến trường, được ngã xuống trong ánh hào quang soi rọi như mặt trời chân lý chói qua tim, thay vì tàn lụi dần trên giường bệnh như một ngọn đèn cạn dầu. Vì vậy, để Okita ra đấu với Susanoo không chỉ là để cậu hoàn thành lời hứa với Kondo, vừa là dịp để cậu chỉnh lại cái phiên bản bị bóp nghẹt bởi con quỷ trong tim và con virus trong phổi. Đó là một trận đấu không chỉ để chiến thắng, mà là để có thể được tỏa sáng như cách mà cậu luôn ao ước, rằng có thể chết như một samurai. Nhờ Valkyrie Scout Mode mà Okita đã được nâng cấp, có thể tụ lại toàn bộ sức mạnh trong đời kiếm sĩ để cháy hơn Free Fire một lần duy nhất. Và cậu đã làm được điều đó chính bằng chiêu thức Thiên Nhiên Lý Tâm, là môn phái tồn tại thật ngoài đời mà võ đường của ông Kondo Shusuke giảng dạy. Ông là trưởng môn đời thứ 3 của dòng võ này, và đây cũng là nền tảng võ học của Shinsengumi. Khi chứng kiến Okita tung ra đòn để khắc chế Susanoo, Kondo mới chợt nhớ lại rằng Diên Phi Liệt Thiên là một câu thơ mà cha nuôi Kondo Shusuke đã dùng để phong ấn các bí chiêu của trường phái này lại. Nhưng tại sao Okita lại có thể học được nó? Không một ai biết điều này ngoại trừ con trai người thợ làm vườn nơi Okita dưỡng bệnh. Khi đã ở trong giai đoạn cuối của cuộc đời, Okita vẫn không từ bỏ ước mơ trở thành một samurai. Không ở kiếp này thì ở kiếp sau. Cậu đã dành toàn bộ thời gian còn lại của cuộc đời tổng hợp và cải tiến 80 đòn nhất kích tất sát của Thiên Nhiên Lý Tâm và một chiêu thức duy nhất, chính là Diên Phi Liệt Thiên. Nói cách khác thì Diên Phi Liệt Thiên là một chuỗi liên hoàn combo 80 chiêu thức của Thiên Nhiên Lý Tâm và được kết thúc bởi chiêu Quỷ Trảo Tam Đoạn Đột. Đây là chiêu thức nâng cấp từ Tam Đoạn Thích, một trong những kỹ thuật mà Okita Shoji trên thực tế cũng đã từng được cho là sử dụng khi triển triple kill tấn công 3 điểm trên cơ thể đối thủ của một lúc. Okita đã luyện Diên Phi Liệt Thiên khi còn đang ở trên giường bệnh, nhưng đó không còn là một đòn tấn công nữa. Chiêu thức ấy vượt xa giới hạn của một con người bình thường, vì làm gì có ai sắp hẹo rồi mà còn có thể tranh thủ luyện kiếm trên giường bệnh. Nó là linh hồn, là khát vọng, là một bản remix cực cháy cho Okita múa. Và phải đợi đến khi đã chết đi, cậu mới thực hiện được ước nguyện gửi gắm vào kỹ thuật đó. Nó đại diện cho tinh thần và ý chí bất khuất của một samurai trên hành trình tiến đến với khoảnh khắc huy hoàng nhất cuộc đời mình. Diên Phi Liệt Thiên nghĩa là đại bàng tung cánh, vút bay lên bầu trời cao. Dường như trong tâm can của chàng kiếm sĩ trẻ luôn gầm lên một tiếng vỗ cánh của một con đại bàng khổng lồ, xé toạc tầng mây đen đặc của định mệnh để lao vút lên bầu trời vô tận. Trong từng nhát kiếm tung ra là tiếng kêu gào của tuổi trẻ không trọn vẹn, là tiếng thở dài của những ngày năm liệt dương mà trái tim vẫn hướng về phía chiến trường, là từng giấc mơ nửa đêm gọi tên những người anh em đã về với đất. Đó là đôi cánh tự do mà Okita Shoji hằng khao khát, đôi cánh của một samurai thực thụ. Okita giờ đây trước Susanoo không còn là một đứa con của quỷ, sống mòn trong thân xác mục giữa, mà là một chiến binh được quyền lựa chọn cái chết của chính mình. Đó là biểu tượng cho khát vọng thoát khỏi định mệnh bị áp đặt, để một lần duy nhất được sống trọn vẹn, đắm mình trong tiếng gươm chạm nhau, chiến đấu đến giọt máu cuối cùng và ngã xuống không phải trong lặng lẽ tàn phai, mà là giữa ánh bình minh rực rỡ của lý tưởng. Đúng như lời hứa năm xưa với Kondo rằng cậu sẽ trở thành một samurai chân chính, cho dù phải đợi đến kiếp sau. Okita Shoji không chỉ là một kiếm sĩ thiên tài của Shinsengumi, mà còn là biểu tượng vĩnh cửu của một linh hồn trẻ mãi không bao giờ khuất phục. Cậu là hiện thân của những gì đẹp đẽ nhất nhưng cũng đau thương nhất của một thời đại sắp sửa lụi tàn.
Một thời đại mà lòng trung nghĩa và tinh thần võ sĩ đạo vẫn còn sáng rực, dẫu đang chìm dần trong màn đêm lịch sử. Cậu sống như một thanh kiếm rút ra khỏi vỏ, sắc bén và chói lòa. Dù bệnh tật gặm nhấm từng ngày, dù không thể chọn lấy cái chết nơi chiến địa như mong muốn, Okita Shoji vẫn không để bản thân bị lãng quên trong im lặng. Và có lẽ ở một nơi nào đó, giữa chiến trường lộng gió hay trong ký ức của những người còn sống, Okita Shoji vẫn đang mỉm cười. Một nụ cười nhẹ tênh như cánh hoa anh đào rơi, khép lại hành trình ngắn ngủi nhưng vĩnh viễn không thể lãng quên. Còn các bạn thì sao? Các bạn thấy như thế nào về nhân vật Okita Shoji trong Record of Ragnarok? Hãy để lại cảm nghĩ của mình xuống phần bình luận phía dưới nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe, cái nút chuông thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!